hết là kìm cắt. Kìm cắt này chắc chắn là phải có rồi, vì chúng ta cần phải cắt dây. Cái kìm cắt này thì các bạn có thể dễ dàng tìm kiếm được ở tất cả các tiệm bán dụng cụ. Và có thể mua kìm cắt bằng kim loại là được, không cần phải dụng cụ chuyên nghiệp nào hết. Tiếp theo là kìm đầu tròn. Kìm đầu tròn chúng ta dùng để uốn các chi tiết hình tròn, các chi tiết vòng cung. Đó, các chi tiết uốn tròn như thế này. Tròn như thế này thì chúng ta cần phải có kìm đầu tròn để các chi tiết nó được tròn và đều hơn. Tiếp theo là kìm đầu dẹp. Kìm đầu dẹp thì chúng ta sẽ sử dụng cái kìm mà không có răng cưa nha các bạn. Không có răng cưa, chỗ này nó láng bóng thì nó sẽ không làm trầy dây của mình. Kìm đầu dẹp thì nó có tác dụng là chúng ta dùng để bóp dây cho dây nó nằm dẹp xuống, hoặc là kết thúc dây. Đó, kết thúc dây như thế này. Hoặc là chúng ta điều chỉnh dây cho dây nó sát nhau thì cũng nên dùng kìm đầu dẹp, hoặc là bẻ cắt góc. Để cắt góc chỗ này nè, đó thì chúng ta dùng kìm đầu dẹp thì cái dây chỗ này nó sẽ thẳng hơn.